Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn móc móc treo hình con bướm như thế này nhé. Ở đây thì phía tay mình đang cầm ấy, đó là một con bướm đã được khâu nối và nhồi bông. Còn bên này sẽ là một cái mảnh móc của một mặt, thì mình có thể sử dụng để trang trí. Nguyên liệu để sử dụng thì các bạn có thể sử dụng sẵn các nguyên liệu mà các bạn đang có cùng với kim móc phù hợp nhé. Còn trong hướng dẫn này thì cụ thể mình sử dụng đó là DMC Glitty 4. Thì mình còn thừa một chút thì mình sử dụng nó luôn để làm ạ. Cùng với kim móc là kim 2.5. Ngoài ra thì mình còn sử dụng đến kéo, kim khâu và một chút bông nữa nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ quấn vòng quanh ngón tay để mình tạo cái vòng tròn ma thuật ý. Mình tạo mũi bính này, sau đó móc 8 mũi bính giúp mình. Như thế này là 2 mũi rồi nhá. 3 4 5 6 7 8. Sau đó thì các bạn quay ra cái mặt phía sau của mũi bính đây này. Mình sẽ móc vào cái dây ở phía sau này. Cái mũi đầu tiên nó sẽ hơi khó móc một chút. Sẽ móc vào dây phía sau nhé. Các bạn tạo mũi bính như thế này. Sau đó sang chân tiếp theo cũng vậy. 2 3 4 5 6 7. Mũi thứ 8 thì nó là vào cái mũi nối vào vòng tròn này nhá. Mình sẽ giữ được cái mặt chữ V về phía này. Ở trên kim móc của mình sẽ có tất cả là 9 mũi nhé. 2, 4, 6, 8 và 9 á. Sau đó các bạn sẽ vòng qua cái vòng tròn ma thuật của mình như thế này. Rồi cứ đưa qua 2 mũi một. Móc trượt qua 2 dây một ạ, 2 mũi trên kim một. Ở hàng thứ hai thì mình sẽ bớt đi một mũi. Các bạn sẽ quay ra phía mặt sau nhé. Tại cái chân đầu tiên này các bạn sẽ móc mũi trượt giúp mình. Rồi các bạn sẽ lại lấy 7 mũi từ 7 cái chân bên cạnh đây ạ. Mình sẽ có tất cả là 8 mũi móc ở trên kim. Sau đó móc vào cái vòng tròn ma thuật. 1 2 3 4 5 6 7 và 8. Tiếp tục mình cũng sẽ trượt vào mũi đầu tiên để mình giảm đi một mũi nữa. Rồi các bạn sẽ lấy 6 mũi vào 6 cái mũi dây sau này. 1 2 3 4 5 6. Tương tự một trượt vào cái vòng tròn ma thuật, rồi móc trượt cứ qua 2 mũi trên kim một nhé.
Hàng này là 9 lần trượt này, 8 này, 7 này. Sau đó hàng thứ tư mình cũng sẽ trượt giảm một mũi ở đầu này. Rồi sẽ lấy 5 mũi từ 5 cái dây sau này. 2 3 4 5. Vòng qua cái vòng tròn này. Rồi móc trượt 2 3 4 5 và 6. Đến đây thì mình sẽ móc trượt toàn bộ vào để di chuyển vào giữa này nhé. Mình xong cánh lớn của con bướm ấy. Cái mũi đầu nó hơi khó. 2 trượt này, 3 trượt này, 4 trượt này, 5 trượt này và vòng tròn. Như thế này là xong cái phần cánh lớn bên trên. Tiếp đến là phần cánh nhỏ. Các bạn sẽ móc giúp mình với 3 mũi đính bắt đầu. Rồi các bạn cũng lấy 3 mũi ở mặt sau này lên. 1 2 3. Rồi trượt vào vòng tròn. Móc 4 lần trượt 2 3 4. Sau đó thì mình không trượt giảm nhé. Các bạn cũng lại lấy 3 lần mũi lên nữa. 1 2 3. Một trượt vào vòng tròn này. 1 2 3 4. Sau đó các bạn trượt để di chuyển lại vòng tròn. 1 2 3 4. Tương tự các bạn sẽ làm giúp mình một cái cánh nhỏ y hệt như thế này nữa nhé. Sang cánh lớn phía bên này các bạn sẽ móc bắt đầu với 5 mũi đính giúp mình. Các bạn sẽ lấy 5 gây 5 mũi đính lên kim. 1 2 3 4 5. Rồi cũng trượt vào bên này. 1 2 3 4 5 6. Bên này mình giảm thì bên này sẽ là tăng, thì các bạn sẽ móc thêm một mũi đính nữa. Rồi từ cái mũi đính đó mình lại lấy mũi đính đi lên tăng thêm. Trước là 5 thì bây giờ sẽ là 6. 2 3 4 5 6. Tức là 7 mũi ở trên kim ấy. Rồi vòng qua vòng tròn. 1 trượt 2 3 4 5 6 7 ạ. Hàng tiếp theo mình sẽ tăng thêm một mũi đính nữa. Rồi lấy lên 1 2 3 4 5 6 7. Một mũi vào đây. 8 lần trượt. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tăng mũi lần cuối, thêm một mũi nữa. Rồi lấy mũi đính lên. 1 2
3 4 5 6 7 8 và vòng tròn ma thuật 9 lần trượt 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ạ. Sau đó thì các bạn sẽ trượt vào vòng tròn ma thuật giúp mình. Năm 6 7 8 và 9 ạ. Tiếp đến thì các bạn sẽ kéo cái phần dây này nhá. Các bạn sẽ kéo cái đầu dây này để làm cho cái vòng tròn của mình bé lại á. Để móc thành hình con bướm này thì các bạn sẽ chuẩn bị giúp mình 2 mảnh móc. Một mảnh thì mình sẽ tạo móc treo như thế này, và một mảnh thì mình để dây dài để mình khâu nối vào. Mình có nhồi một chút bông ở giữa nhá. Sau đó thì mình sẽ khâu nối 2 mảnh này vào với nhau nhé. Thì các bạn cứ khâu theo cái mũi ở đầu này, tương ứng ở hai bên nhé. Để sang bên này mình sẽ khâu vào đây. Tương tự cứ thế. Các bạn sẽ cứ khâu nối như thế này. Khâu xong phần cánh nào của con bướm ấy thì các bạn sẽ nhồi luôn bông vào bên phía trong nhé. Khi gần hết cái phần cánh như thế này thì các bạn sẽ nhồi bông vào phía bên trong. Mình nhồi luôn từ khi móc và từ khi khâu nối cái cánh này ấy, thì nó sẽ dễ hơn. Rồi sau đó lại tiếp tục khâu nối nốt phần còn lại. Cứ như vậy thì các bạn sẽ nối hết vòng quanh các cánh bé và cánh lớn nhé. Rồi đến cuối cùng mình giấu chỉ đi ạ.